Hello mọi người, hôm nay nhà Diễm nấu cà ri gà. Thì cà ri gà có rất là nhiều cách nấu ha. Nhưng mà mình nấu làm sao để cho cái nước á, nó sệt nè, cà ri nó thơm vừa đủ, cái mùi cà ri nó không có gắt quá. Thì bây giờ mời mọi người vô bếp cùng nấu món cà ri gà này với Diễm nha. Đây là những cái nguyên liệu cơ bản cần thiết để mình nấu món cà ri nha. Thì mình sẽ có là sả nè ha. Ở đây á, Diễm có khoảng 5-6 tép sả nha. Rồi Diễm có khoai lang nè, Diễm có củ hành tây. Và cái này là bột cà ri. Thì Diễm giới thiệu sơ tí xíu về cái bột cà ri này. Cái bột cà ri này thì mọi người vào tiệm châu Á ở Na Uy tiệm nào cũng có bán ha. Cái hiệu cà ri này là từ hồi xưa ở Việt Nam là Diễm nấu cà ri Diễm đã dùng rồi. Cái gói cà ri này tiện một cái là mình không cần phải pha thêm gì nữa, nó có sẵn hết nha. Tiếp theo Diễm giới thiệu cái này là cái khoai môn. Thì mình nấu cà ri mà để cho cái nước nó sệt và nó thơm thì mọi người nên có cái củ khoai môn này ha. Củ khoai môn này mình gọi là khoai môn cao thì nếu mà mình có khoai môn tươi thì rất là ngon ha. Diễm không có tìm được khoai môn tươi nên Diễm mua khoai môn đông đá nha. Ở trong tiệm châu Á là có bán. Ở đây là nước cốt dừa, thì mình sẽ sử dụng một lon cái nước cốt dừa nè. Nước cốt dừa nó càng béo thì cà ri nó ngon ha. Rồi để cho cái mùi cà ri nó đậm đà, nó thơm, nó ngon, nó đặc biệt hơn thì mình có thêm phần sữa đặc có đường này nữa nha. Nói đến nấu cà ri thì mình nên có cái lá cà ri này nè. Thì cái lá cà ri này mình mua trong tiệm châu Á là có bán nha. Cho vào thì nó rất là thơm. Cái lá nó ra như vậy nè, mọi người tìm chỗ rau cải ở tiệm Việt Nam, tiệm châu Á là có bán. Cuối cùng đó là gà nha. Ở đây Diễm có con gà 1,9 kg là khoảng 2 kg ha. Thì lựa gà mình nên lựa gà mà nó được nuôi với thời gian lâu và gà thả ở ngoài thì cái thịt nó sẽ chắc, nó sẽ ngon hơn ha. Người Việt Nam mình ở Na Uy này thường là sử dụng gà già để nấu cà ri luôn cho cái thịt nó dai đó. Bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị cái phần dầu cà ri nha. Diễm sẽ cho vô đây 1 muỗng canh bột cà ri. Bột cà ri mà mình rang lên với dầu như vậy thì nó sẽ rất là thơm. Tiếp theo mình sẽ cho vô 2 muỗng canh dầu ăn nha. Mọi người sử dụng dầu nào cũng được nhưng mà không nên sử dụng dầu ô liu ha. Tại vì cái dầu ô liu thì cái mùi nó rất là đặc biệt, nó không có hợp. Rồi mình dùng đũa mình khuấy lên cho đều ha. Khi mà mình thấy bắt đầu dầu nó sôi lên thì mình sẽ hạ lửa xuống trung bình thấp nha. Mình để cho nó sôi rêu rêu cho cái mùi nó thơm. Và mình luôn dùng cái đũa mình khuấy ở dưới cái đáy nồi tại vì Diễm sợ nó bị khét ở dưới thì nó sẽ làm hư cái mùi cà ri của mình. Cho nên mọi người cứ đứng lên, cái này giống như là mình xào nha. Mình dùng đũa mình đảo qua đảo lại, có thể mình nhắc lên như vậy nè. Mình lắc lắc cho cái dầu với lại cái bột cà ri nó đều với nhau. Mình xào như vậy khoảng từ 1 tới 2 phút mà khi mà mình thấy cái mùi nó thật là thơm thì mình tắt bếp được ha. Mình để cho cái dầu này nó nguội nha. Rồi bây giờ mình đi chặt gà. Thì con gà đây là con gà 2 kg ha. Ở đây cái phần phao câu nè, mình cắt bỏ đi cái phần này nha. Tại vì cái mùi nó không có được thơm Xong rồi mình cứ chia gà ra thành từng cái miếng vừa ăn không có nhỏ mà không có to quá ha. Cắt gà để cho dễ thì mình cứ cắt phần cánh, phần đùi ra trước mình lựa ngay cái khớp của nó thì mình cắt ra rất là dễ. Nấu cà ri có khi Diễm không có nấu nguyên con gà mà Diễm chỉ mua cái phần đùi gà Diễm nấu thôi. Tại Diễm thì Diễm thích ăn đùi gà, cái phần ức gà thì nhiều khi mình thấy hơi khô. Rồi ở đây là Diễm đã chia con gà ra được thành những cái phần nhỏ, cục nhỏ như vậy ha. Thì mình không có nên cắt cái cục nhỏ quá mà cũng không có nên to quá ha. Tại nhỏ quá thì nó hơi bị rụng còn to quá thì nó lại không có thấm, nó không có ngon. Rồi bây giờ mình đi ướp gà nha. Diễm sẽ cho cái phần dầu cà ri hồi nãy Diễm phi thơm mình để nguội nha. Rồi mình hãy cho vô gà. Rồi tiếp theo Diễm sẽ có 1 muỗng canh hành tím băm ha. Rồi mình cho thêm 1 muỗng canh tỏi băm luôn.
Diễm sẽ cho vô 3 muỗng cà phê muối ha. Thì cái này là muối Diễm sử dụng muối hồng Himalaya thì có thể nó sẽ lạc hơn muối thường. Diễm có 1 muỗng cà phê bột niêm gà nha. Rồi mình cho thêm ít tiêu vô, có tí xíu tiêu thì nó sẽ thơm. Rồi ở đây Diễm có đường nâu nè, mọi người muốn nêm đường cát trắng cũng được, nhưng mà đường này thì làm cho cái màu cà ri nó sẽ đẹp hơn ha. Rồi mình sẽ cho vô 2 muỗng canh sữa tươi, thì thịt gà nó rất là hợp với sữa tươi ha. Mình ướp thịt gà mình nên ướp có tí xíu sữa tươi thì cái thịt nó sẽ thơm, nó ngon hơn. Rồi bây giờ mình sẽ trộn lên cho thật là đều nha. Nếu mọi người có cái bao tay á, thì đeo bao tay vô trộn bằng tay cũng được. Không có thì sử dụng như Diễm lấy đôi đũa với lại cái muỗng á, cứ trộn xóc lên cho đều, thiệt đều á, thì như vậy cái gà nó thấm nó mới ngon ha. Thì mình ướp mình để ở đây khoảng 30 phút thì mình sẽ mang mình đi nấu được nha. Còn nếu mọi người muốn để lâu hơn á, thì nên bọc lại cho kín rồi cho vô tủ lạnh ha. Rồi bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị cái phần rau củ. Ở đây Diễm có thau nước lạnh á, Diễm sẽ cho vô 1 muỗng cà phê muối nha. Để mình cắt khoai lang ra mình ngâm á, thì khoai của mình nó không có bị đen. Thì khoai lang á, mình nên mua khoai lang trắng nha. Tại vì cái khoai lang này nó dẻo và nó chắc hơn. Nếu mà mình mua khoai lang vàng thì nấu nó dễ bị bở ha. Rồi Diễm có nửa củ khoai môn, vậy là khoảng 250g. Mình cắt ra miếng nhỏ nhỏ nha. Khoai môn thì không có cần ngâm nước. Sả thì mình sẽ đập cho nó dập ra ha. Tại vì nó dập ra thì cái tinh chất trong sả lúc mà mình nấu nó sẽ thơm hơn nhiều lắm. Củ hành tây á, thì mình sẽ cắt thành hình muối cam nha. Cắt lớn nhỏ tùy mình thích ha. Khoai lang ngâm khoảng được 5 phút thì mình cho ra cái rổ mình để ráo nước nha. Rồi bây giờ mình đi chuẩn bị nấu. Ở đây Diễm có cái nồi to ha, Diễm sẽ cho vô 3 muỗng canh dầu ăn để Diễm chiên khoai lang. Thì khoai lang nên để ráo nước rồi hãy chiên, không mấy nó sẽ bị văng dầu nha. Thì mình chiên khoai như vậy á, thì khoai nó vừa thơm mà giúp cho khoai mình lúc mình nấu nó sẽ không có bị nát. Mình cho khoai vô, mình cứ chiên đều hai mặt ha, chiên không có cần chiên cho khoai chín nha, chỉ chiên đến khi nào mà mình lật khoai lên mà mình thấy củ khoai nó vàng vàng nè, như vậy nè là được ha. Mình vớt khoai ra nha. Xong rồi mình sẽ lấy cái phần dầu này nè, mình đổ ra ha, đổ ra một cái chén. Rồi mình tiếp tục sử dụng cái nồi chiên á, mình cho vô 1 muỗng canh dầu. Rồi mình cho sả vô, mình xào sả lên cho thơm ha. Xào sả với dầu như vậy thì cái mùi dầu trong sả nó ra thơm lắm. Rồi mình sẽ cho lá cà ri nha. Diễm có khoảng 5g, tức là mình coi khoảng cỡ 1 nhúm tay là được ha. Mình cũng xào cái lá cà ri lên cho thơm luôn. Khi mình thấy cái sả với lá cà ri thơm rồi á, mình sẽ cho vô 1 muỗng canh hành tím băm nha. Rồi Diễm cho thêm vô 1 muỗng canh tỏi băm luôn. Rồi mình lại xào lên cho thơm á. Không có cần xào lâu đâu nha, tại xào lâu á, nó dễ bị cháy á. Đảo qua đảo lại mình thấy mấy cái nguyên liệu này nó thơm là được. Rồi bây giờ mình sẽ cho gà vô mình xào nha. Cho hết phần gà vô. Mình nhớ đảo lên cho đều, mình để lửa lớn ha. Lửa lớn thì nó sẽ giúp cho cái phần nước ở trong thịt á, nó không có bị chảy ra ngoài nhiều á, cái thịt nó sẽ săn, nó sẽ ngọt hơn. Thì mình xào tới khi nào mình thấy cái miếng thịt gà nó săn lại như vậy nè là được. Rồi bây giờ mình đi chuẩn bị nước để mình chế vô gà ha. Diễm ở đây Diễm có 1 lít nước nè. Nếu mọi người thích ăn lỏng á, thì mọi người cho khoảng cỡ 1,2 lít đến 1,5 lít. Còn thích ăn đặc á, thì cho 1 lít như Diễm ha. Mình sử dụng nước dừa tươi càng ngon nha. Thì mình sẽ lấy một ít nước á, mình cho vô cái thau ướp gà hồi nãy mình tráng thau mình cho vô gà ha. Rồi Diễm sẽ cho vô 400ml nước cốt dừa là 1 lon nước cốt dừa. Mình lấy cái phần nước còn lại đó mình tráng cái lon nước cốt dừa cho nó sạch nha. Mình cho vô gà luôn. Thì mình cho nước vô thì mình cho sao mà nước nó xăm xắp mặt gà được rồi ha. Đừng có cho nhiều quá thì nó loãng, nó không ngon. Rồi mình sẽ cho cái khoai môn này vô.
Thì cái mục đích của cái khoai môn này ấy, thì nó sẽ làm cho cái nước gà của mình nó sệt một cách tự nhiên, mình không có cần phải thêm bột mì vô. Với lại cái mùi khoai môn nó rất là thơm. Tại vì hồi xưa ở Việt Nam á, lúc mà Diễm nấu cái cà ri gà này nè, lúc đó Diễm có khoai lang rồi, nhưng mà ít quá đó, mà Diễm có khoai môn nên Diễm có cho vô thử á, thì Diễm thấy quá ngon luôn. Nên là từ lúc đó thì Diễm nghĩ Diễm nấu cà ri là Diễm cứ cho thêm tí xíu khoai môn vô như vậy. Rồi mình thấy nước sôi trở lại đó thì mình sẽ đậy nắp ha. Mình nấu với cái lửa riu riu khoảng cỡ 15 phút là cho gà lúc đó nó vừa chín mà khoai môn nó cũng nhừ luôn. Đậy nắp lại, nấu 15 phút nha. Sau 15 phút thì mình mở nắp ra mình kiểm tra thì mình thấy khoai môn nó đã nhừ, nó dẻo, nó mềm ha. Thịt gà nó cũng đã chín rồi. Thì tại vì cái này là gà cũng như gà công nghiệp á, nên nấu rất là mau mềm. Mình nêm lại ha. Thì Diễm sẽ cho thêm 2 muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê bột nêm gà nha. Mình nêm lại cho cái nước nó thiệt là đậm đà. Mình đảo lên cho đều tí xíu. Rồi mình sẽ cho khoai lang vào. Thì phần khoai lang mình cũng đã có chiên sơ rồi á, nên mình cũng không cần phải nấu lâu ha. Nấu lâu nó nhừ không có ngon. Thì cho khoai vô, mình đảo cho khoai nó ngập nước tí xíu, rồi mình lại đậy nắp lại, mình nấu thêm 5 phút nữa nha, cũng lửa riu rêu ha. Mình nấu thêm 5 phút nữa là tất cả nó đã chín ngon ha. Còn nếu mọi người thích mềm rụt thì nấu lâu tí xíu. Diễm thấy như vậy nó rất là vừa ha. Cái màu cà ri bây giờ nó lên đẹp rồi nè. Rồi ở đây Diễm có cái sữa đặc có đường này nè. Mình sẽ cho vô đây 2 muỗng canh sữa đặc có đường nha. Có cái phần sữa này thì giúp cho cái cà ri của mình cái mùi nó thơm, nó béo, nó đặc biệt hơn tí xíu ha. Mình sẽ rồi Diễm nêm thì Diễm thấy Diễm cần cho thêm nửa muỗng cà phê muối nữa nha. Mọi người nhớ nêm lại ha, nêm sao cho nó vừa ăn mặn ngọt là ngon ha. Rồi mình bật lửa thật là lớn lên. Mình cho củ hành tây vào. Mình đảo cho cái củ hành tây nó thấm nước tí xíu, khoảng 1 phút là mình tắt lửa được nha. Tại vì nếu mà mình nấu lâu quá thì cái hành tây này nó sẽ bị mềm nhũn không có ngon. Nó ngon là cái hành tây nó còn giòn á, nhưng mà nó không có còn cái mùi nồng mà nó ngọt nha. Vậy là mình đã nấu xong nồi cà ri rồi. Mùi thơm lắm luôn, cả nhà nghe mùi cà ri. Màu rất là đẹp ha. Rồi bây giờ mình múc cà ri ra tô nha. Cà ri này thì mình có thể ăn chung với bánh mì, mình cũng có thể ăn chung với cơm hoặc với bún ha. Thì hôm nay nhà Diễm ăn với lại bánh mì. Mình cứ nêm cái cà ri cho cái nước nó mặn ngọt đậm đà ha. Còn thịt gà nếu mà thấy lạc thì mình làm thêm một cái dĩa muối ớt đâm chấm chung với thịt gà rất là ngon. Diễm chúc mọi người thành công với món cà ri này nha. Nếu mà mọi người có thắc mắc gì thì cứ để lời nhắn hoặc nhắn tin cho Diễm ha. Diễm cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi video nha. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Tạm biệt mọi người, tạm biệt.